đúng không? Em cũng chưa vào cái nhà nào mà để nguyên một con iPad chỉ để trang trí ở cái nhà như này và để điều khiển nữa đấy. Đúng rồi. Là anh chủ nhà có kinh doanh iPad hay không? Không phải là vì nó có công tắc là chủ nhà và khách. Chủ nhà thì ấn gì nó lên. Đấy, rất là thông minh. Thông minh chưa? Công năng thông minh. Có cả massage các kiểu nữa này. Đó. Đấy, nó đang leo lên kìa các bạn kìa. Đó. Đấy. Đấy. Tôi xin phép anh chủ cho vào đây mời. Ôi, Đúng rồi. cái này tự động anh nhỉ? Cái này là tự động hết. Mở như nào nhỉ? Ui giời ơi. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với nhà to. Và như thường lệ thì tôi vẫn là Hoàng Đức. Đấy, nhưng khác thường lệ một tí là ngồi ở bên cạnh tôi đang là một bạn gái rất là xinh đẹp. Và chắc là quý vị đã chán nghe giọng của tôi rồi thì thôi, tôi xin phép được mời em tự giới thiệu về mình đi. Cảm ơn anh Đức. Chào quý vị khán giả. Mình là Trúc Ni, Á hậu Miss Earth Nation 2019. Ngày hôm nay thì anh Đức có lời mời đưa Trúc Ni đi tham quan. Và hôm nay là Trúc Ni rất là tò mò, cũng như là trời rất đẹp như thế này thì mọi người cùng Trúc Ni đi tham quan nhé. Các bạn thấy không? Giọng nói phải nói như nào nhỉ? Hết sức là ngọt ngào mà lần đầu tiên tôi được nghe ở trên nhà to. Đấy, thực sự là không biết Trúc Ni như thế nào. Anh thì anh rất thích giọng miền Nam, giọng miền Tây, nghe ngọt ngào, dễ thương. Trúc Ni thì thấy Hà Nội như nào? Em có hay ra Hà Nội chơi không? Ngược lại thì em rất là thích thời tiết của Hà Nội và cũng như là em thích con người Hà Nội và cả giọng nói Hà Nội luôn. Đấy. Thế nên là hôm nay anh nghĩ là một cái sự kết hợp nó khá là thú vị đấy. Lần đầu tiên thì thôi vào chủ đề chính. Thì hôm nay thì anh muốn dẫn Trúc Ni đi tham quan một căn biệt thự nằm ở trong khu Vinhome. Đấy, thì căn biệt thự này thì nó có cái điểm nổi bật của nó, anh nghĩ là về cái loại vật liệu, chất liệu mà dùng để thiết kế chính là gỗ óc chó. Gỗ óc chó. Tại sao lại có một cái tên đặc biệt như thế? Nó là tên của một cái loại gỗ nước ngoài gọi là walnut. Nhưng mà khi Việt hóa thì mọi người hay gọi là gỗ óc chó. Đấy, thì thường gỗ óc chó là được dùng ở trên siêu xe, những cái xe sang, rồi trên du thuyền. Đấy, ví dụ như ở đây thì đây là gỗ óc chó. Đấy, đây là gỗ óc chó. Đúng rồi. Và ở bên cạnh này nữa, đây thì sẽ thường được ốp vào. Cái gỗ này trên xe mẹc hóa ra đây là gỗ óc chó. Đúng rồi, rồi có ở mẹc như là Maybach, những cái xe mẹc cao cấp thì có, rồi hoặc là ở trên Bentley, ở trên Rolls Royce thì sẽ có. Đấy, những dòng xe cao cấp hạng sang thì sẽ có được sử dụng cái loại gỗ óc chó này. Những năm gần đây thì gỗ óc chó cũng rất là thịnh hành trong cái việc mà người ta áp dụng vào thiết kế nội thất, chủ yếu là trong những cái căn biệt thự mà giá trị nó cao, để gần như là khi nhìn vào thì thấy biết luôn là đẳng cấp của có vẻ nó sang trọng và nó đẳng cấp. Đúng rồi. Đấy, vì em thấy như ở siêu xe sang mà còn chỉ ốp có mỗi một tí như này, mà ở nhà mà làm nguyên cả cái nhà. Nếu vậy thì cái gỗ óc chó này giá trị nó rất là cao đúng không anh? Về tiền ấy, về nói chung là chính thì rất là cao đúng không? Trúc Ni mà đã xem nhà to thì em sẽ biết là đã lên nhà to thì gần như là cái gì nó cũng to. Và nói chung là không bàn về tiền. Đấy, ở nhà to thì chúng ta không phải bàn về tiền nữa, vì nhiều lúc nó giá trị nó cao. Thì thôi, bây giờ đã đến vào trong cái khu Vinhome đây rồi thì anh sẽ mời Trúc Ni cùng với quý vị khán giả nhà to, chúng ta sẽ vào tham quan cái căn biệt thự ngày hôm nay. Và tôi tin chắc rằng là sẽ có rất nhiều những điều thú vị mà quý vị và các bạn sẽ bất ngờ khi khám phá cái căn biệt thự này. Giới thiệu với Trúc Ni, đây là cái căn biệt thự mà hôm nay anh em mình sẽ khám phá. Đấy, thì ngoài anh em mình ra thì anh cũng có hẹn với anh kiến trúc sư là người trực tiếp thi công thiết kế cái căn biệt thự này. Vừa nhắc đến thì lại gặp anh. Xin chào hai em. Anh làm gì mà thời tiết đẹp của anh đang chụp hoa hết tí. Giới thiệu với Ni, đây là anh Lộc, anh Lưu Phúc Lộc. Anh Lộc lần đầu tiên lên nhà to, anh có thể tự giới thiệu tới cho quý vị khán giả được không? Xin chào hai em và chào tất cả các quý vị khán giả. Mình là Lưu Phúc Lộc, mình là tổng giám đốc của công ty cổ phần kiến trúc nội thất A Home.
Mình là kiến trúc sư thiết kế ra và thi công căn biệt thự này. Thế hôm nay gặp anh ở đây thì thôi em nhờ anh dẫn bọn em đi tham quan cùng luôn nhỉ. Em đang được định chứ. là thôi em với Ni, nhưng mà gặp anh thì phải nhờ anh chứ. Được quá thì anh mời hai em vào tham quan căn biệt thự của anh. Ok, thì căn này anh nói đang ở ngoài, anh có thể nói sơ qua một tí cái tổng thể không? Em nhìn thấy là cái thiết kế ở bên ngoài của căn này ấy, nó khác hẳn với những cái căn khác trong cái khu biệt thự này. Đúng rồi, đây là một cái căn cũng khá là đặc biệt ở cái khu này. Thứ nhất là về tầm quy mô của nó là một trong những cái căn to nhất ở đây. Và được hoàn thiện khá là chỉn chu. Trên tổng cái diện tích đất là 566 m² và tổng xây dựng nó là 300 m. Thế là ở đây là 2 căn song lập đập thông. Đúng không ạ? Cái khu này thì cái căn này nó đặc biệt một cái, nó là khu này là đất, sau đó mình tự thiết kế và mình xây dựng lên thành cái căn như này. Đấy, nó đặc biệt là như thế. Là được thiết kế nó khác hẳn. Đúng rồi, và nhìn em có thể thấy rằng là nó có cái phong cách cũng khác các cái nhà xung quanh. Thế thôi mình đi vào mình khám phá. Anh mời hai em vào tham quan căn biệt thự này. Quý vị. Đây là giới thiệu với hai em, đây là không gian tiền sảnh của nhà. Tại sao nói ra cái tiền sảnh này? Bởi vì sao? Vì cái nhà này nó có đặc biệt một chút là cái cửa, hai cái cửa nó đang bị đối nhau. Chính vì thế, đúng rồi. Chính vì thế nên là để mà mình tạo ra một cái không gian nó vừa mở nhưng mà nó vẫn kín đáo cho phòng khách, này mình tạo ra một cái tiền sảnh nó giống như một khách sạn đấy. Đấy, cái này nó cũng rất là hay, nó cũng tạo ra nhiều cái ấn tượng khi mình bước chân vào nhà, mình cảm thấy một cái không gian tiền sảnh, sau đó mình bước vào một cái không gian khách đệm, rồi mình mới vào cái không gian chính. Em thấy là ở cái nhà này thì chuộng khá là nhiều những cái không gian cây xanh. Đúng rồi. Ở ngoài sân vườn, nhưng mà có cái điểm trừ em không biết lắm là đây là cây giả. Đúng đây rồi. mà làm được cây thật các thứ thì sướng hơn. Đúng rồi, vì đây là mục đích của mỗi gia đình sử dụng nên nó có một cái mục đích khác nhau và cái sở thích khác nhau, nên là cái này cũng theo cái sở thích của gia đình thôi. Đấy. Tuy nhiên thì chúng ta cứ nhìn chung không gian thì nó đều là một cái không gian mở và nó rất là nhiều cây xanh. Và anh chị là người yêu cây xanh, chính vì thế nên là không gian đây có cả hồ bơi. Đó. Thì ở đây cái hồ bơi này cũng rất là hay, nghĩa là mình nó liên thông cả không gian tiền sảnh lẫn trong nhà ngoài nhà đều nhìn thấy, và nó tạo cho mình một cái môi trường sống nó rất là mát mẻ, cũng như là nó tạo cảnh quan cho mình nhìn nó cũng thư giãn. Giới thiệu các em, đây là không gian khách đệm. Thì không gian khách đệm thì điểm nhấn của nó là một cái không gian thông tầng, và nó là có một cái cầu thang 6 chân ốc ở giữa, tạo cái điểm nhấn cho toàn nhà, nhìn nó cũng rất là mềm mại, rất là hấp dẫn, đúng không? Đó, sau đó cái này mà đi ngồi sống ảo. Đúng rồi. Thôi rồi nhỉ. Cái không gian này thì đúng rồi. Đúng rồi, nó cũng rất là cầu kỳ về kể cả về hình thức lẫn thi công, nó cũng rất là đặc biệt. Nó khó khăn hơn rất là nhiều so với cả một cái cầu thang thẳng bình thường. Ngay từ cái phần thiết kế nó đã khó rồi, đến cái phần mà thi công lên thì nó càng khó. Và để nó tinh tế được như này thì nó mất rất nhiều công sức, và cũng nó phải rất là tinh tế mới làm được. Ghế này êm phết anh ạ. Cái ghế đấy cũng là đúng rồi. Nhưng mà chỉ có như Ni người đẹp ngồi vào thì sống ảo được, chứ anh ngồi có vẻ hơi xấu. Cái góc này có vẻ đẹp này, cái góc đàn và ở dưới chân cầu thang này cảm giác giống như ở trong các cái sảnh khách sạn lớn. Đúng rồi. Hoặc là nó giống như một cái phòng hòa nhạc ấy, và vì đây nó có một cái không gian thông tầng nữa thì cái người ngồi đánh đàn chắc chắn nó rất lãng mạn. Nhất là như Ni có thể ngồi Ni biểu diễn và anh mời em, đúng rồi. Tuyệt vời quá. Tuyệt vời, có tuyệt vời. Quay review lại có người chị Phạm đàn piano. Đấy. Hay quá. Hay quá. Anh mời em đi vào không gian. Hôm nay lại tình cờ thế nào mời được đúng cô Á hậu đi, lại biết cả chơi đàn. Lại thấy là rất hợp với không gian, đúng không? Đấy. Cái này là tại sao là cái iPad ở dưới nhà như này nè. Các bạn đây. Đây có cả nguyên một cái iPad chỉ để ghim sẵn ở trên tường.
Cái này là cũng là một cái điều đặc biệt, và cái này là anh Đức anh ấy rất là ham, anh rất là giỏi về công nghệ, anh sẽ giới thiệu cho em. Đấy. Cái này là đáng để khám phá đấy. Để tôi xem đã nào. Đây là đầu tiên là đây là cái màn hình welcome này. Màn này là nếu mà có khách ở ngoài bấm chuông là nó sẽ lên. Đúng rồi. Cái này là của thương hiệu này là Legrand. Legrand, đấy là thương hiệu của Pháp. Và tất cả là thiết bị này cũng là nhập khẩu hết. Đây, để tôi khám phá cái iPad ở giữa nhà. Em thử khám phá cái công nghệ đi. Ở iPad này thì chúng ta có thể đứng đây xem YouTube này. Đấy, các thứ đấy thì bình thường quá rồi nhá. Ở đây tôi xem có gì nào. Đây. Không phải. Đâu nhỉ? Đây. Ui. Đây các bạn ơi. Phòng nhá, tôi đây giới thiệu với cả em. Giới thiệu tổng thể các phòng luôn này. Đây. Đây là tầng hầm là có phòng gym này. Tầng 1 là nhiều phòng thế này. Phòng khách tạm, phòng ăn, thư phòng, bể bơi. Tầng 2 phòng master. Tầng 3 phòng ngủ cho khách. Ôi nhiều quá. Ở đây thì với cái hệ thống như này là đây chúng ta có thể tắt bật ở đây luôn. Ví dụ anh tắt này. Đấy, nhà này anh nói luôn là cái nhà của anh chị là ham đam mê về công nghệ và anh làm về công nghệ, nên là tất cả ngôi nhà này được tích hợp về điện thông minh và tất cả mọi thứ đều điều khiển thông minh hết, từ điều khiển đến ánh sáng này, rèm này, điều hòa này, rồi tất cả mọi thứ kể cả an ninh. Và cái này rất là phù hợp với Đức, và anh thấy là chính là cái tò mò mà em thử sử dụng và em sẽ thấy nó rất là hay, đúng không? Em cũng chưa vào cái nhà nào mà để nguyên một con iPad chỉ để trang trí ở giữa nhà như này và để điều khiển nữa đấy. Đúng rồi. Nghe về thiết bị điện thông minh ấy, nhưng mà để nguyên một con iPad như thế này thật chán quá. Cái này là hoàn toàn có thể chỉnh được ở bằng điện thoại mà. Đúng rồi. Đấy. Chơi sang chơi nguyên cả con iPad ở nhà. Không biết là các bạn đã vào cái nhà nào mà để nguyên cái iPad ở giữa nhà như này chưa? Anh mời em vào tham quan các không gian phòng khách. Đây. Toàn bộ các cái phần ốp lát sàn này là bằng đá thạch anh. Đấy. Đấy. Em đang lăn tăn ở cái việc đây, không biết là các bạn có nhìn thấy không? Cái phần đá lát ở dưới sàn này này cực kỳ là ấn tượng, là vì nguyên một cái tấm đá rất là lớn ở đây. Nó vừa là mang tính chất phong thủy, vừa là mang tính chất thẩm mỹ rất là cao. Và mình có thể thấy được rằng nó cũng tạo ra những cái sự óng ánh mà nó rất là khác biệt. Khổ nó cực lớn luôn. Đúng rồi, và khổ này rất là lớn. Và toàn bộ cái phòng khách thì nhìn nó rất là đơn giản, nó cũng như là tinh tế thôi, nó không có gì cầu kỳ cả. Và toàn bộ các cái đồ ở đây thì đều là các cái đồ nhập khẩu em ạ. Đấy. Êm quá. Cái này là cái bộ này là mình cũng là nhập khẩu từ Đức về. Đấy, thương hiệu gì anh Lập nhỉ? cái này là sofa của thương hiệu Elegant. Đúng rồi, và nhập khẩu. Bộ này đắt đấy, nếu mà Đúng của rồi. Elegant thì bộ sofa này đâu đó nó cũng phải khoảng tầm gần tỷ. Đúng rồi em ạ. Cái này là cũng là gỗ ốc chó anh? Đúng rồi, đây cũng là gỗ óc chó. Nhưng mà sao em nhìn cái màu gỗ óc chó này nó khác với Đúng rồi, bởi vì đây là cái dòng gỗ óc chó và nó là dòng nhập khẩu về và nó được xử lý từ bên nước ngoài, nó có những cái công nghệ xử lý mà ở Việt Nam không làm được. Có nghĩa là phòng khách này sẽ mix giữa đồ nhập khẩu và cái đồ của anh thiết kế thi công. Đúng rồi. Ví dụ như bàn này là của anh đúng không? Đúng rồi, và đây là sản phẩm của bên nội thất A Home vừa thiết kế vừa thi công. Và tổng quan thì là nội thất A Home thiết kế, còn các cái sản phẩm ở trong phòng khách này nó là hàng nhập khẩu của Elegant từ Đức, nhập trực tiếp từ Đức về. Vâng. Thì em thấy cái bàn của anh làm nó cũng chả thua gì đâu. Thì về cơ bản thì nó cũng là dòng gỗ nhập khẩu mà, vì tất cả là dòng gỗ nguyên liệu của anh là nhập khẩu từ Mỹ về và nó cũng là nguyên liệu tự nhiên. Cái này mà đi ngồi đây thì anh nghĩ là tuyệt vời này. Cái này Đúng rồi. cho các chị em ngồi thì đấy, góc này thì anh thấy là đi ngồi cái này rất là hợp luôn. góc sống ảo đấy. Ở đằng
đằng sau có cả bể bơi nữa cả. Đúng rồi, Khám đấy. phá cái bể bơi này tí Đây là nhá. một cái không gian bể bơi, và cái này thì anh nghĩ là Đức cũng rất là thích, bởi vì ở cái bể bơi này nó cũng có tích hợp rất nhiều công nghệ và cũng có cái rất là hay đấy Đức ạ. Em nhìn thấy có một cái con ở dưới, nếu em Đó. không nhầm nó là con robot. Đấy, xin mời mọi người khám phá. Đây tôi vừa lấy được cái điều khiển này để tôi thử cho các bạn xem. Đúng, hình như là điều khiển con robot này đấy. Không biết là đây, các bạn có nhìn thấy con robot này không? Đấy, Nó giống như một cái tàu ngầm. con robot này. Đúng rồi, nó giống như một cái tàu ngầm, và cái này rất là Đức chắc là rất là thích này. Đó. À, em còn biết cái này nó có một cái hay nữa là nó còn leo được lên cả ấy nữa. Đúng rồi, nó có thể có thể đi trên địa hình và nó có thể vệ sinh được mà. Đó. Đây để tôi cho các bạn xem nhá. Nào, leo lên đi nào. Ô, nó không lên anh ạ. Nó bảo em không phải là chủ của nó. Cái này thì mình phải biết cách sử dụng, và nó sẽ làm cho cái từng ngóc ngách của cái bể này rất là sạch, thay cho con người. Cái này thì tiện quá. Đó. Đây, đó, nó đang leo lên đấy. kìa các bạn kìa. Đó. Đấy. Đấy. Nhà này nhiều công nghệ ấy nhỉ? Đúng rồi, em và tí nữa anh em còn rất nhiều cái thứ để em có thể khám phá. Em thấy cái led ở trên là nó tự đổi màu ấy. Đúng rồi, cái đấy nó có thể tự điều chỉnh được màu sắc em ạ. Đó. Thực ra cái đấy theo không biết là mọi người như thế nào, nhưng mà ví dụ như cá nhân em thì em nếu mà khi nó để màu trắng hoặc vàng ấy em thích, nhưng mà khi đổi sang mấy cái màu xanh xanh như này em không thích. Thì có nghĩa là cái này nó sẽ phù hợp với theo cái gia chủ, Vâng. nghĩa là chủ nhà theo cái sở thích của từng gia đình. Đúng rồi, đấy Đó. nó nghĩa là nó Đúng theo sở thích thôi, vì Đúng có lẽ là đôi khi là mình trẻ quá, em còn trẻ nên là có nhiều thứ em không thích xanh đỏ tím Đúng vàng rồi. nhiều màu quá ấy. Đây là không gian thang máy, và em nhìn thấy nó cũng đã khá là đặc biệt đúng không? Đấy, bình thường thì chúng ta nhìn thấy cái thang máy nó sẽ rất là cục mịch, và cũng như là nó cũng một cái gì đấy nó cứ phải ốp đá hoặc là nó một cái gì đấy inox đúng không? Nhưng cái không gian này của anh hoàn toàn nó khác. Của ốc chó Đấy, và chúng ta tạo ra một cái không gian nó giống như một cái cửa đi vào, nó cảm thấy là nó rất là thú vị, nó là nhiều điều mình muốn để khám phá. Đó. Không gian thang máy của anh làm hơi bị xịn đấy. Đấy. Ở đằng trong này anh cũng gỗ ở dưới này. Đúng rồi. Rồi. Và trước khi chúng ta đi qua vào không gian bếp ăn có một cái không gian phụ, đó là nó giống như một cái sảnh phụ, và chúng ta đi vào ở đây thì nó có một cái tủ chè để các cái đồ trang trí cũng như là đồ vật dụng của gia đình, và nó có một cái bức gương để phản chiếu lại cái không gian đằng trước để tạo cho không gian của mình nó liên thông rộng hơn. Đó, và nó tạo ra giống như một cái không gian mở đó. Anh mời hai em vào tham quan không gian bếp. Đây là không gian phòng ăn. Đấy, một cái bàn ăn lớn, bàn toàn bộ đây là bàn này gỗ ốc chó chắc tự là nhập khẩu đúng không anh? Đúng rồi, nó là gỗ ốc chó tự nhiên nhập khẩu, toàn bộ là nhập khẩu từ Đức về. Wow. Đấy. Vì em nhìn thấy cái màu sắc của nó sẽ hơi khác Rồi. với những cái Và chất liệu của nó là hoàn toàn rất là tự nhiên, và nó gọi là nguyên liệu gốc đấy. Em sờ vào em có cảm giác rất là thích đúng không? Và rất là mộc mạc. Đấy. Nó phô được cái tính chất của vật liệu, cũng như là nó có cái sự thân thiện với cả môi trường. Để ngồi ở đây và ăn buổi trưa, buổi tối thì rất là tuyệt vời. Đúng rồi, cái bàn này thì ngồi được 10 người. Rất là 12 người. đơn giản Đấy. nhưng mà rất là sang trọng và thanh lịch. Cái bàn này thì khoảng tầm bao nhiêu tiền anh Lộc? Cái bàn này thì nó cũng tiền trăm em ạ. Tiền trăm? Rẻ thế. Nó cũng chỉ vài trăm triệu thôi. Ok. Còn đây giới thiệu với các em, đây là không gian bếp, không gian bếp ăn. Đây là không gian của lò nướng, lò vi sóng. Đây là đảo bếp. Đấy, người đi vào tham quan vì không gian bếp thì anh thấy là Anh các với chị em hay thích đúng lắm. rồi. Đấy, đây là tủ kho. Trong này chúng ta nhìn rất đúng là rồi. giống tủ Đó. lạnh luôn. Toàn bộ đây em hiện đại luôn. nghĩ là đây là hàng nhập hết đúng không? Đúng rồi em ạ, đây cũng toàn bộ cái phần không gian bếp này cũng là một không gian nhập khẩu. Và đặc biệt ở đây thì em lưu ý là cái phần đá này nó cũng có một thứ rất là đặc biệt này. Đá này Đây là đá kim cương. lấp lánh. Đúng rồi, em có thể nhìn thấy các cái lóng lánh như kim cương ở trên bề mặt. Đó. Chị em phụ nữ mà có một cái bếp như thế này thì chắc là nấu ăn cả ngày. Đúng rồi. Anh nghĩ mà là nấu ăn nó sẽ tăng cái phần mà ngon hơn rất là nhiều đúng không? Vì anh Lộc em đang thấy là cảm giác của em thôi nhá,
là có vẻ là ở đây nó hơi thiếu ánh sáng so với cái khoảng không gian phòng ăn. Đấy Em cũng thấy là nó một hơi cái tối. điều rất là đặc biệt cho cái không gian này. Toàn bộ cái không gian này nó cũng là một cái không gian về điện thông minh, và nó cũng tích hợp rất nhiều cái tính năng cũng như là rất nhiều cái thứ mà mới lạ ở đây. Anh sẽ cho em xem. Nghe mới lạ là em thích rồi đấy. Đây là ví dụ như người nấu bếp đây, em đã bước vào một không gian bếp đẹp như này rồi, kết hợp với cả ánh sáng nữa thì cái tinh thần của chúng ta còn lên rất là nhiều. Đấy. Ui. Chúng ta sẽ thấy Ui. rằng đấy. Và nhìn cái bếp rất hiện đại và anh nhìn xem, nó rất là em mượn cái này em Đức có xem thể trong này nó có rất nhiều cái thứ tính năng rất là hay và em có thể Cái này lần đầu tiên tôi nhìn thấy các bạn ạ. Dạ. Đây nhá, đây là một cái điều khiển để xem nào. Ấn 1 2. Ô, nó đấy, đổi màu luôn nó này. có thể đổi màu theo cái cảm Đổi xúc màu được luôn này các bạn đấy, này. và tùy theo cái người nấu mình có thể thích theo cái màu gì đó, nó sẽ theo cái tông màu. Hay nhở. Đổi lại màu đi anh. Đấy. Đây để anh Nó có thể à, đây giảm, có cái đấy, xoay đúng này. rồi, em có thể tăng giảm và đổi thành màu sắc sáng tối và sang màu khác nhau. Nó sẽ thay đổi nhiệt màu luôn. rồi. Đây tôi cho nó ấm cúng nhá. Đúng rồi. Đổi màu như thế này ấy. Cái này hay ấy, cái này đáng giá. Ui, buổi tối chắc là cũng chỉ cần bật một ít những cái đèn như này lên xong rồi. Để vài cái này là sẽ ấm. Hay Đây quá. là không gian bếp, các cái công năng. Bếp chủ đạo của mình là màu sáng. Đúng rồi, màu Rất là sáng. vì anh chị chủ nhà là muốn một cái không gian nó thật là hiện đại, thoáng đãng, cũng như là nhìn màu sắc nó phải ấm và tinh tế, thì cái tông màu em nhìn thấy nó rất là tinh tế đấy. Và tất cả các cái khung ở đây em nhìn thấy khu bếp nó rất là sạch sẽ và thoáng, nó không có bừa bộn và tất cả mọi thứ nó rất là tinh tế ở đây. Có một ví dụ cái là cái đồ nhập ấy anh. Đúng rồi. Tất cả các cái bản lề Đúng rồi. rồi các cái thứ của nó ấy. Nó tất cả rất là các nhẹ luôn. các hệ chuyển động đều rất là tuyệt vời và Đúng không? rất là êm đấy. Rất là êm luôn. Đúng rồi. Đấy. Ôi dưới này còn bao nhiêu rượu này. Đấy. Các cái công Đấy, nó năng thì rất được là tích nhẹ. hợp rất là tinh tế và kín, có nghĩa là Tủ mình lạnh thì sẽ giấu không ở đâu anh? đây em nhìn cái khoảng này đi, nó chúng ta sẽ không hình dung đâu là cái khoang tủ lạnh, nhưng đây nó là một khoang tủ lạnh đấy. Đây chúng ta đây khoang tủ lạnh. Wow. Là được giống sông Đó. tủ luôn. Wow, cái này hơi bị hay luôn. Đảm bảo được cái thiết kế tổng thể của cả cái phòng bếp. Các bạn tham gia xem. Ôi, ngăn đá nên là Nó sẽ phải đóng kín hơn một chút. Hơi kín. Wow. Không còn gì để nói. Đấy, bình thường là chúng ta nhìn thấy cái tủ lạnh nó sẽ phải lòi ra đúng không? Đúng rồi, Hoặc là đúng rồi, nhìn đúng rồi. thấy một cái gì đó nó rất là phô trương. Nhưng ở đây chúng ta nhìn thấy nó rất là kín đáo và rất là tinh tế. Rất độc Đấy. đáo luôn. Và nhưng mà vẫn đầy đủ công năng. Đấy. Quan trọng nhất là cái công năng rất quan trọng và nhìn nó lại rất là hiện đại tinh tế. Em thấy là ở cái không gian bếp này ấy, thì cái thiết kế của anh nó không bị quá nặng vào cái phần màu gỗ ốc chó này. Đúng rồi. Nó theo một cái hướng nó hiện đại hơn. Đúng rồi. Nó dùng màu xám, màu đen. Đúng rồi. Những cái tông nó rất là hiện đại để xử lý cái phòng bếp này. Ở đây em còn thấy có 2 phòng nữa này. Một bên là tích hợp với phòng làm việc và một bên là phòng kho. Rồi, thế kho mình bỏ qua. Đúng rồi. Mình khám phá phòng làm việc đi. Đúng rồi, đây anh mời các em vào không gian phòng làm việc. Trước đấy thì chắc là em cũng muốn. Đây là một cái không gian sân vườn, thì chúng ta ngồi đây ăn chúng ta có thể cảm nhận được rằng cái không gian nó rất là mở. Đấy, những cái ngày mà mát trời mình có thể mở cái cửa này ra và mình có thể cảm nhận được cái không gian tự nhiên cũng như là cây xanh. Anh, Đấy. ở đây là ở đây là có cái lưới đây chống là muỗi đúng có không? hệ thống chống muỗi. Mình mở cửa ra, mình mở cái này ra mà nó sẽ không ảnh hưởng gì đến tầm view của mình cả. Vẫn mát nhưng mà Đấy. lại có Vẫn cái- an toàn về côn trùng, chống côn trùng. Anh mời hai em vào tham quan không gian phòng làm việc. Đây là một cái không gian phòng làm việc. Cái bàn này đẹp đấy. Em thấy cái bàn này nó có hay không? Vì nó nhìn nó rất là đơn giản đúng không? Nhưng mà nó có một cái
nhìn nó rất là bay và nó mang tính chất rất là hiện đại. Nó giống như một cái căn nhà này, nó từ đầu đến cuối nó là theo phong cách hiện đại mà, và theo cái phong cách nhẹ nhàng và tinh tế. Có cái đường vát Đúng rồi. cong thì rất là hay. Nó như một cái cánh chim nó bay lên đó. Em thích cái góc ngồi làm việc thế này. Nhìn ra Và cái phòng- quan trọng nhất là cái không gian này nó rất là mở. Em ngồi đây em cảm thấy rất là thư thái. Ngồi đây là vị trí của chủ nhà đúng không? Đúng rồi. Đây là một cái phòng của gia đình. Thấy nó hợp với tôi không? Đấy. Anh thấy là rất là hợp với em đấy. Nhưng mà ở đây như là nếu mà có là em thì em thích một cái ghế xoay bự to ngồi À đúng nó rồi, êm hơn. bởi vì là ở cái không gian này thì nó cũng hơi nhỏ. Chính vì thế nên là mình cũng phải lựa chọn để cho nó phù hợp với không gian. Chúng ta cùng khám phá cái cầu thang cong này nhá. Đó. Nhường đi lên trước cho dáng đẹp. Anh xấu anh cứ đi ở sau. Đúng rồi. Đấy. Cái này mà mặc một cái váy nó dài rất dài nhỉ. Nó rất là hợp đấy. Đây là không gian phòng đệm trước khi vào các cái không gian phòng ngủ trên tầng. Toàn bộ tầng 2 là các không gian phòng ngủ. Ngủ bố mẹ và phòng ngủ các con. Đúng rồi, 3 phòng ngủ. Anh mời Cái em. này là phòng ngủ master. Đây là đúng phòng ngủ không? master em ạ. Wow, rộng quá. Bên này là không gian, đây là một phòng thay đồ trước khi vào và vệ sinh ở bên đó. Cái này em thấy có tận 3 cái hệ tủ này. Đúng rồi. Hai bên đây có thêm một cái hệ tủ nữa. Đúng rồi. Rộng rãi. Vì đây cái yêu cầu đặc biệt của anh chị là cần nhiều tủ mà dành cho anh một cái và chị còn lại là của chị. Chị 2 cái, anh 1 cái. Trong này là một không gian ngủ. Đây là không gian ngủ thì nó yên tĩnh hơn và nó cũng có không gian nhìn ra view chính của nhà. Ngủ rất là rộng nha. Đây thì toàn bộ là chủ yếu là dùng gỗ ốc chó anh Đúng nhỉ? rồi. Dưới sàn này là gỗ gì anh? Toàn bộ sàn là dùng gỗ chiêu lưu tự nhiên. Gỗ siêu lưu tự Cũng nhiên. là dòng gỗ nhập khẩu. Đó, đây là cái ghế ngồi cuối giường. Cái này là công dụng thực dụng của nó là gì? Thực ra là mình cũng có thể là mình không thích ngồi trên giường, mình có thể xuống đây mình ngồi đọc sách hoặc là mình xem phim. Cái này cũng nằm được cả ra đây luôn. Thậm chí là có những công dụng khác nữa thì anh cũng chưa khám phá, anh cũng không thể biết được. Cái đấy nó tùy theo cái công năng của gia đình. Cái ghế này em đoán là không phải là nằm trong thiết kế đúng không? Ghế này chắc đúng là... rồi, cái này là cái sở thích riêng của anh chị để mình nằm nó thoải mái hơn. Gọi là nằm để xem tivi. Mình xem tivi hoặc đọc sách, hoặc là mình có thể là mình không thích ngồi lên cái đệm mềm của giường thì mình có thể ngồi lên cái ghế này. Ni thì sao? Ni thấy cái không gian này như nào? Em có cái gì em thích hay cái gì em không thích không? Không gian này thì hầu như sử dụng tất cả là gỗ cho nên là khá là ẩm cúng. Nhưng mà em nghĩ là ở đây có một bức tranh nữa hay là cái gì để điểm nhấn ở đây thì cái Đúng rồi. cái này sẽ không điểm nhấn hơn. Thực ra là ở đây thì nó sẽ có treo một bức tranh. Tuy nhiên là anh chị chưa đặt được cái chủ đề nên là anh chị chưa có treo lên đó. Còn trong cái thiết kế của anh thì sẽ có một cái bức tranh vào đó. Biệt chị phụ nữ thêm thì rất là thích những cái không gian mà để trưng túi sách như thế này là phòng thay đồ. Em nhìn thấy cái này em mới bảo là hóa ra là em nhầm. Không phải là chị 2 ngăn mà chị có 3 ngăn. Đúng Thêm rồi. 1 ngăn ở đây Đúng rồi. nữa. Đây là để một cái túi không đó. gian đặc biệt dành cho chị em. Đó là để túi sách và mũ hoặc là các cái đồ nước hoa mỹ phẩm. Vâng. Thực ra thì với cái phong cách mà gỗ ốc chó như này em thấy thi thoảng anh có kết hợp những cái Kính. khoảng kính Kính phản mở. gương như này ấy. nó rất là sang. Đúng rồi, nó làm tạo cho cái không gian, cái gỗ của mình nó đỡ nặng hơn và nó tạo ra cái cảm giác sang trọng và cũng như là nó nhẹ nhàng hơn một chút. Ở bên này là chắc là có phòng vệ sinh trong này đúng không anh? Đúng rồi, đấy là vệ sinh phòng master. Đúng rồi, phòng vệ sinh master trong này em ạ. Nó cũng rất là đặc biệt đấy, một cái phòng vệ sinh này nó giống một cái tiêu chuẩn của khách sạn 5 sao. Này phải mời đi vào thưởng thức. Ngoài cái này thì Nhà vệ sinh rồi có thêm cái phòng xông hơi sauna nữa. Em cảm giác cái nhà vệ sinh này nó như là ở trong một khách sạn 5 sao ấy. đây có 2 cái lavabo luôn, buổi sáng hai Đúng vợ rồi, chồng là không phải tranh nhau. hai người có thể sử dụng và chúng ta vào trong này chúng ta cảm thấy nó rất là rộng rãi, thoải mái. Đây Và có cả phòng sauna đó. Chà.
Hôm nào mà đi làm về mệt chắc là tôi xin phép anh chủ cho qua đây tắm hơi tí. Ôi, Đúng rồi. cái này tự động anh này. Cái này là tự động hết. Đấy, có khi mà chúng ta vào thì nó là tự động. Nó là cảm biến, khi em đến gần thì nó sẽ tự mở cái đó lên. Nó chắc là nếu mà cái kiểu dạng tự động đấy là em thấy hay có cái kiểu tự sấy rồi tự Có quấy, đầy đủ tự hết, làm cái đấy ấm nó luôn. có tính năng và đấy em vừa để ý không, cái thùng rác nó cũng sẽ tự, Nó cũng tự động nó lại, cũng tự động lên mở ra đó. Đó, thấy không? Đấy. Có nghĩa là ngôi nhà này rất là thông minh, nó là tích hợp tất cả hệ thống thông minh vào đây và nó phục vụ tiện ích cao nhất. Đức. Mời anh quay phim vào đây. Đó. Tầng hầm bí mật. Anh mời em tham quan tầng hầm. Hoạt động hay nhất không? Ôi, đi đến đâu là có cảm biến tự bật luôn. Đây là một ngôi nhà thông minh, chính vì thế nên là em đi đến đâu em cũng cảm thấy nó rất là tràn đầy công nghệ và nó rất là nhiều tiện ích. Và đây là dưới tầng hầm thì nó tích hợp cả các cái không gian phòng tập. Phòng này phòng tập cho gia đình. Đấy. Đấy. Úi xồi. Vâng. Nhảy được, tập yoga được. Chỗ này là để phòng tập nhảy. Tập yoga, tập nhảy. Tập yoga, tập nhảy và đây là có cả máy tập bên này. Đây máy tập bên này. Có bạn nào biết chơi cái bộ môn này không? Đây là môn cột đúng không? Đúng rồi. Đi biết chơi cái này không? Cái này là đu kiểu như này xong rồi lắc này. Rất là tuyệt vời đấy. Đấy, anh nghĩ là rất là hợp với Ni ấy. Cái này biết cái chơi này cái này cũng tốt cho sức khỏe mà, tập cái này cũng rất là tốt cho sức khỏe. Cái này là để làm gì nhỉ anh? Cái này là hệ thống giá thông minh, em có thể lắp cái hệ thống giá đó để mình có thể để đồ. Nó thò ra. Đúng rồi, và mình thay đổi theo cái cao thấp hoặc là lắp thêm cái là xong. Ở đây thì cái phòng này nó có một chút gọi là nó hơi bừa bộn là vì anh chị cũng vừa mới hoàn thiện xong thì để đồ đạc các thứ đang tạm ở đây, nhưng mà với anh chị là chưa bày lại, chưa bày xong đồ nên chúng ta nhìn thấy nó cũng hơi. Nhưng mà tôi nghĩ là với cái không gian này thì quý vị và các bạn sẽ hình dung ra được những cái gì mà có thể làm ở đây. Tiện ích trong ngôi nhà, đúng không? Ôi, đây là phòng giải trí của toàn nhà và đây là trong này nó tích hợp rất nhiều cái công nghệ mà anh nghĩ rằng Đức rất là thích thú để khám phá đấy. Anh vừa đi. Ni em ngồi thử đi. Hình như là anh thấy cái này có công tắc gì đây này. Đó, toàn bộ là ghế này là ghế và thư giãn massage. Và bình thường mình có thể phục vụ cho hát và nghỉ ngơi cũng như xem phim được. Cái này bên là đồ nhập khẩu hết anh nhỉ? Toàn bộ đây là đồ nhập khẩu, còn toàn bộ những cái phần gỗ và không gian là anh thiết kế trang trí và sản xuất. Em thấy có mấy cái ghế này khác này, ghế này là ghế chủ nhà này các bạn ơi. Đúng rồi, ghế này rất là đặc biệt, ghế này dành để xem phim này và massage này, nó có cả chế độ sưởi sấy và làm mát. Ở đây lại nước. Lại có một cái iPad. Không biết là anh chủ nhà có kinh doanh iPad hay không? Đấy, em đi tất cả xuyên suốt các tầng thì đều thấy có một cái iPad rồi thì. Đây này, đi nhìn này. Cái này nó nhiều tính năng nên tôi không biết là cái này có làm như nào để tôi thử nhá. Đây, đèn hắt này. Đây. Ui giời. Đấy. Cảm giác đây như bầu trời sao ấy. Đúng rồi, đây cũng là một cái công nghệ. Sao ấy. Đấy, anh quay phim có thể cho mọi người xem này. Đấy.
Đèn downlight. Ở đây có cái gì nào? Có karaoke này. Đúng rồi. Giờ tôi thử ấn vào karaoke nhá, xem là có cái gì không nào. Đức thấy nó đặc biệt không? Là ở đây ngoài không gian karaoke ra thì có cả bar rượu và chúng ta có thể tự phục vụ và tự thưởng thức. Đó. Ngoài ra đây có thể ngồi xem phim. Đúng rồi, ngồi xem phim và cái ghế mà em xem phim đó em vừa được massage này, vừa được sưởi sấy này. Đó, và có cả làm mát nước nữa. Ghế này là cái chỗ đựng khay cốc này. Đúng có rồi. cái công tắc để có thể làm lạnh nước này, Đúng làm rồi. nóng này. Xong rồi ở ghế là có phần sưởi sấy các thứ này. Đây tôi thử cho các bạn xem này. Đây chắc là đấy, đi thử ấn vào đây này. Đấy. Đây. Đấy, Mình sẽ được ngồi rất đặc biệt. massage. Úi trời. Đó. Ôi trời. Thế vẫn chưa dùng được. Phê luôn. Đó. Ở bên kia em ạ, bên kia. Đây nữa. Đấy. Được không? Em ấn vào nút công tắc đi. Nút nguồn đấy. Đây đúng không? Đấy. Đây vẫn chưa sáng. Hay là cái này nó thấy phụ nữ là nó lại cố tình nó như thế. Đây để anh thử cho nhìn. Đây là rút lại. Của anh được luôn này. Đấy, karaoke hiện lên rồi kìa. Đây bên này là các cái, đây bên này nó có các cái tính năng gì nào? Đấy là cái ghế anh ạ. Đây Đây là là- đẩy nó ra, đúng rồi. đẩy nó vào. Đúng rồi. Chị có thể bấm tắt mở cái này lên. Đấy, giờ mới bật này. Rồi, Thấy đấy. chưa? Nó chỉ thích tay anh thôi. Không phải là vì nó có công tắc là Rồi. chủ nhà và khách. Chủ nhà ok, thì ấn đúng gì rồi, đúng nó rồi. lên. Đấy, rất là thông minh. Đấy, thông minh Đấy, chưa? tính năng thông minh. Có cả massage các kiểu nữa này. Đấy. Đấy. Bên kia là reset. đấy này, bên kia, đấy, bên này. Bên này là làm lạnh cốc. Sưởi ấm. Ừ, Đây là ánh Đúng rồi. sáng. đúng rồi, đây là ánh sáng hay sao? Đúng rồi, ánh sáng gầm, đèn gầm ở dưới. Ui, xịn Rất quá. là thoải mái và nằm xem phim như thế này. Đó. Xịn quá. Ở đây còn có Họ sức ca hát nữa. Bên đó thì em đây thấy như không? kiểu là Đấy, nó còn có khoang khay, ghép đúng của- rồi, chính của- xác của đấy. máy bay ấy. Đúng rồi. Đấy, xong rồi đây là có cái tủ Tủ ướp rượu vang, tủ ướp lạnh. cho rượu vang này. Ở đây có rất nhiều. Ở đây lại thấy có cả rượu mơ Có nghĩa là- Momo này. Cái này sẽ phục vụ cho tất cả mọi người trong gia đình, cả phục vụ khách đến chơi nhà, thế là Tôi phục vụ sẽ cả dẫn các nam và bạn nữ. đi khám phá một vòng nhá. Đây, cái dàn này thì là không phải nói rồi này. Ở phía trên là trần sao. Cái trần này mà làm thiết kế như kiểu ở trên xe Rolls Royce mà kiểu nguyên cả một trần đen rồi chấm sao thì em nghĩ là còn tuyệt vời hơn. Đó. Thế là giờ ăn chơi là trong một căn nhà là xong Đúng đủ rồi, hết. nó sẽ đầy đủ hết. Con này ở trong nhà thì không muốn đi ra ngoài. Và dưới này cũng có các cái hệ thống lọc không khí đó. Hệ thống âm Đó là một cái khoang điều khiển, và rất đặc biệt là Đức có thể thấy là giấu hết và mình không nhìn thấy. Không thấy bình thường. dây rớt Đúng rồi, gì cả. Chính xác. Giấu hết, điều khiển từ xa Đúng qua iPad. Phải nói gọi là nhà phải cực kỳ thông minh đấy. Và bây giờ thì đúng như nguyện vọng của anh Lộc là tôi sẽ dẫn quý vị và các bạn đi khám phá những không gian còn lại, là vì tính tôi thì hay tò mò, hay thích khám phá. Và ở trong này thì như tôi đã được giới thiệu là trong này là gọi là trái tim của căn nhà này. Thế nên là tôi sẽ muốn dẫn quý vị và các bạn ta sẽ vào đây xem là trái tim của căn nhà như nào nhá. Đây, các bạn đã thấy là một cái nhà bình thường, nhà người dân mà có nhiều những cái hệ thống. Đây nếu tôi không nhầm, đây là các cái hệ thống để lọc nước. Đấy, để xem nào. Đây là hệ thống, đây là xử lý nước cho cái bể bơi. Ở dưới này là các cái máy bơm, xong rồi sục massage. Còn ở đây là các cái hệ thống là máy bơm nước nóng cho bể bơi. Đó là toàn bộ hệ thống ở đây. Bên này là của bể bơi này, còn bên này là nước sử dụng sinh hoạt của gia đình này. Các hệ thống xử lý đông rồi lọc các kiểu đầy đủ ở đây. Đấy, đây nữa, cái này mới ghê này. Đây là hệ thống tủ điện. Xem nào, mở như nào nhá. Ui giời ơi. Hệ thống điện của căn biệt thự này đây. Hoa mắt. Cái này là thực sự là chưa bao giờ mà tôi vào một cái nhà bình thường mà lại có nguyên cả một cái hệ thống
xem bên này nào. Bên này thì đỡ rối mắt hơn này. Bên này là hệ thống công tắc cầu dao tổng của các cái khu vực đầy đủ hết này. Rồi có hệ thống phổi khí rồi lọc ion các kiểu đầy đủ. Wow. Giống như lời giới thiệu của anh quảng ra, đây là trái tim của căn biệt thự này. Em có một cái câu hỏi này em trước khi hỏi em sẽ biết là nó sẽ khá là khó để anh trả lời nhá. Nhưng mà em lại thích hỏi những câu khó. Đấy là nếu mà như bây giờ em biết ấy thì gỗ ốc chó nó cũng không phải là cái gì quá xa lạ ở thị trường Việt Nam, nó cũng có rất nhiều các cái đơn vị cung cấp. Thế thì theo anh thì cái thế mạnh cốt lõi của Ahome là gì? Anh đấy cũng là một cái niềm tự hào của anh, đó là anh là một người rất là đam mê về gỗ, cũng như là anh cũng rất là hay nghiên cứu sâu về nó. Cũng không phải đặc thù về mỗi gỗ không, mà bên anh là từ thiết kế đến thi công. Nội thất Ahome là một công ty thiết kế và thi công, đưa ra các giải pháp tổng thể và thi công, và cái chế độ bảo hành bảo trì sau bán hàng cũng là một cái thế mạnh mà bên anh rất là tự hào. Bọn anh là bảo hành 1 năm nhưng bảo trì là vĩnh viễn, có nghĩa là bọn anh là gắn bó trọn đời với sản phẩm. Tuy nhiên chúng ta có thể thấy thực tế là như ngày hôm nay em Đức và em Ni đã đến tham quan công trình của anh, và em đã cảm nhận được cái sự khác biệt đó. Đó là cái mà cảm nhận khác biệt rất là trực tiếp, rất là trực quan, cũng không cần phải nói nhiều. Thứ hai nữa là bên anh là cái thế mạnh của bên anh là gì? Vì bên anh chuyên về các cái dòng gỗ Mỹ, chuyên về dòng gỗ ốc chó và gỗ sồi nhập khẩu từ Mỹ. Chính vì thế bọn anh tìm hiểu rất sâu về nó, và bên anh là có 15 năm kinh nghiệm về cái dòng gỗ này. 15 năm kinh Đúng nghiệm. rồi, chính vì thế nên là bọn anh rất am hiểu về nó, và bọn anh biết được rằng là các cái đặc tính cũng như có những cái ưu việt của dòng gỗ đó nó như thế nào. Và thứ hai là ngoài cái về gỗ ra thì bên anh có các cái tư vấn về giải pháp tổng thể rất là tốt. Đấy, như các em có thể trải nghiệm rồi, vào một cái không gian thực tế và chúng ta trải nghiệm các không gian. Thường thì vào những cái không gian mà dùng nhiều gỗ thì em sẽ hay thấy cảm giác nó bị nặng nề. Nhưng mà cái cảm giác của hôm nay thì kết hợp nó khá là hài hòa với cả những cái vật liệu, chất liệu khác nữa. Nên là em thấy hoàn toàn là một cái cách gọi là thiết kế bố trí không gian rất là đáng tham khảo. Rất là cảm ơn anh Lộc đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Anh cảm ơn nhà to và cảm ơn em Ni. Rất là cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi cái số ngày hôm nay đến tận giờ phút này. Đấy, và không biết là quý vị và các bạn cảm thấy như thế nào về căn biệt thự này thì các bạn hãy comment xuống dưới những cái góp ý, đóng góp ý kiến của mình nhé. Và cũng đừng quên like, subscribe và chia sẻ thật nhiều video clip của nhà to, thì chúng ta sẽ ngày càng có thêm những cái công trình hấp dẫn và tuyệt vời hơn. Đấy, cũng rất là mong sẽ sớm được gặp lại anh Lộc ở trong những cái công trình khác đẹp hơn nữa, hấp dẫn hơn nữa. Đấy, để giới thiệu tới cho quý vị khán giả. Thì Trúc Ni có lời gì muốn nhắn nhủ nữa không? Ngày hôm nay các bạn cũng đã cùng Trúc Ni đi tham quan ngôi nhà, và cũng như là mình được trải nghiệm mở mang tầm mắt trong ngày hôm nay. Thì chúc các bạn hôm nay là một ngày tuyệt vời, và hẹn gặp lại các bạn trong dịp sau nhé. Rồi, rất là cảm ơn Trúc Ni, hoa hậu có khác nói rất là hay. Vâng, xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn, và hẹn gặp lại các bạn trong những số tiếp theo. Xin chào. Xin chào.